Chào tất cả quý vị các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay thì gần rằm tháng Giêng rồi, mình sẽ chia sẻ với tất cả quý vị các bạn một cái món ăn chay bảo đảm là rất là thơm ngon hấp dẫn và nó sẽ không ngán trong cái ngày rằm tháng Giêng mình nha quý vị. Đó, đây là cái món có tên là ruột heo xào thơm, hay là còn gọi là xào khóm á, ruột heo xào khóm chay. Hay mọi người còn gọi cái này là mì căng xào khóm cũng được quý vị. Cái món này ăn thì nó hơi các bạn biết rồi, cái hương vị của khóm á, nó hơi chua chua ngọt ngọt nè. Rồi mì căng thì mình đã ướp rất là vừa ăn, nó kết hợp với một xíu kiệu nữa sẽ tạo nên một cái món ăn rất là lạ miệng và rất là thơm ngon. Thì để thực hiện cái món này như thế nào để nó tất cả những nguyên liệu của mình á nó đều vừa ăn hết. Khóm thì nó không bị mặn lắm nè, rồi mì căng thì nó lại đều nè, ở ngoài thì nó vàng vàng, ở trong thì nó mềm. Thì mời tất cả quý vị các bạn vào bếp để thực hiện cái món này cùng mình nha. Rồi bây giờ mình xin phép được giới thiệu những cái phần nguyên liệu để thực hiện cái món ruột heo xào khóm chay, hay còn gọi là mì căng xào khóm chay quý vị. Quý vị chuẩn bị cho mình ở đây là 4 cái ruột heo chay, hay còn gọi là mì căng quý vị. Cái này quý vị có thể dễ dàng mua ở những cái tiệm chay á, rất là ngon nha. Đây mình sử dụng 4 cây. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là nửa trái khóm và khoảng 50g kiệu, cũng như là một nhánh ngò quý vị, nhánh ngò rí. Rồi bây giờ là những cái gia vị mà cần thiết nha quý vị. Đó là nước mắm chay nè, hạt nêm, đường và bột ngọt. Quý vị, và cái thành phần không thể thiếu nữa đó là dầu ăn chúng ta sử dụng nữa nè. Ở đây mình sử dụng dầu nành. Còn tỏi ớt, nếu bà con là ăn thuần chay không sử dụng được tỏi thì chúng ta thay thế bằng rau hành boro nha. Rồi trước tiên thì các bạn sẽ đập dập cái phần tỏi này ra nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ băm phần tỏi này cho nó nát ra. Thì khi mà chúng ta đập dập vậy nè, cái tinh dầu tỏi nó ra sẽ nhiều hơn, thì chúng ta phi lên nó sẽ thơm hơn quý vị. Chúng ta băm ra, tùy các bạn thích băm vừa cũng được, nhiều người thì không băm nát, người ta cũng đập thôi quý vị. Rồi sau đó chúng ta sẽ băm cho nó mềm, cho nó nhuyễn ra quý vị. Đó. Bây giờ các bạn cứ băm nhuyễn như vậy là được. Đó, băm nhuyễn như mình nè. Đó, băm nhuyễn chúng ta phi lên nó đều lên, nó sẽ rất là thơm nha quý vị. Rồi tiếp theo thì các bạn cũng băm ớt ra luôn, băm cho nhuyễn ra luôn các bạn, nhuyễn ra giống như tỏi vậy đó. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ sắc khóm quý vị. Sớm thì các bạn sắc thành những cái miếng vừa ăn. Bổ như muối cao, xong rồi chúng ta sẽ sắc thành những cái miếng nhỏ ra như thế này. Các bạn, bây giờ chúng ta sẽ bắt cái chảo dầu lên và các bạn hãy đợi cái chảo dầu nó nóng lên nha. Đó, các bạn để tay hơi hơi nè, cảm thấy cái sức nóng từ cái chảo lên đó thì dầu cái chảo mình nó đã nóng rồi đó. Chúng ta sẽ cho dầu vào. Đây mình sẽ cho dầu vào, cho nhiều xíu nha các bạn. Đó, các bạn cứ tráng đều cái chảo mình. Rồi bây giờ chúng ta thử cái dầu nó được chưa các bạn. Chúng ta bỏ một miếng tỏi nhỏ vô nè. Đó, cái miếng tỏi này nó đã sôi lên nè. Đó, giờ thấy là được các bạn. Chúng ta sẽ bỏ mì căng vào, chúng ta chiên. Đây còn ruột heo chay đó quý vị. Mì căng này có nhiều loại. Đó, thì chúng ta sẽ bỏ vào chúng ta chiên nha. Mình chiên với lửa lớn luôn quý vị, cho ở phần ngoài á nó vàng giòn lên, nhưng ở trong thì nó vẫn còn mềm, ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Bỏ vào chúng ta chiên luôn. Các bạn chịu khó đảo đều nha. Đó, và sau khi mà mình chiên một lát này nè, các bạn xem nè, các bạn chịu khó đảo đều nha, để cho cái mì căng mình nó vàng đều như vậy nè, ngon, rất là ngon nè.
chiên dầu nhiều nhiều chút xíu đi các bạn, cái mì căng mình nó sẽ không có bị rút dầu vào đây. Các bạn mình chiên ít dầu quá, cái mì căng mình nó sẽ rút dầu ở trong á, mình ăn nó sẽ hơi bị mềm á, ăn không có ngon. Chiên nhiều dầu xíu, nó vàng ngon lắm á. Cái này mà các bạn xào lên là rất là ngon. Chịu khó các bạn đảo đều nha, như hai bề nè, nó còn bề nè, mình chịu khó mình chở cái bề này lên cho nó đều hết. Cái này cũng vậy, khúc mì căng cái này mình mới mua về nó rất là ngon nè, nó vàng nè các bạn, thấy nó vàng không? Mấy bữa ăn chay như ngày rằm nè, đây là một cái món chay ngày rằm chúng ta ăn rất là ngon mà nó không có ngán nữa các bạn. Lâu lâu chúng ta đổi khẩu vị. Chịu khó đảo liên tục nha các bạn. Rồi, hấp dẫn chưa? Đó, thì các bạn thấy vàng giòn như vậy là được rồi nè. Nó ở ngoài nó vàng giòn như vậy, thì ở trong nó sẽ còn hơi mềm mềm á, chúng ta ăn sẽ ngon hơn. Đó. Giờ mình chiên như vậy cũng đã được rồi. Tại một lát mình còn xào lại quý vị. Bảo đảm là nó chín ngon luôn. Vậy cái này được rồi nè, để mình lấy ra đi. Khúc này được. Cái lửa chảo mình nó đôi khi nó không có đều, các bạn chú ý là có chỗ thì lửa nó nóng, có chỗ thì lửa nó không có nóng bằng á, nên đôi khi các bạn phải đảo đều tất cả các cây gì nè cho nó đều với nhau hết nè. Đó, cây này được rồi nè, chủ yếu là nó vàng đều hết là được. Đó, cây này được luôn nè quý vị. Rồi cái này luôn này, ok. Rồi các bạn ơi, sau khi mà chúng ta chiên xong á, chiên xong cái phần mì căng hay là ruột heo chay rồi á, chúng ta sẽ chắc bớt dầu ra đi, chừa lại khoảng 2-3 muỗng như này các bạn. Đó, thì các bạn cứ rồi chúng ta sẽ bắt lửa lên. Đó thì cái này cái dầu nó đợi cái dầu nó sẽ nóng lên lại. Đó, cái dầu cái chảo mình nó vẫn còn nóng gì. Giờ chúng ta sẽ cho tỏi á, mà chúng ta cho một ít thôi, nửa thôi các bạn. Đó, tại vì chúng ta xào lần một á thì nó sẽ không có đều. Tết khi mà thấy tỏi nó được các bạn, ta sẽ cho khóm vào, cho hết cái phần khóm của mình vào nha. Rồi các bạn hãy xào nó lên nha. Đó, giờ cho các bạn chịu khó, các bạn phải đảo đều lại, đảo đều hết luôn. Đó, giờ chúng ta phải đảo đều hết nha quý vị, đảo đều cho cái phần khóm mình nó chín. Rồi rồi tiếp tục là các bạn hãy cho mình vào đây là một muỗng đường, tại vì cơ bản là khóm nó hơi chua chua, mình không cần nêm mà mình chỉ cho một muỗng đường vô cho nó cân bằng cái vị chua chua ngọt ngọt là được rồi. Các bạn thấy á, khi mà chúng ta xào một lúc mà nhiều cái á, đôi khi gia vị nó thấm không có đều, mình ăn từng cái miếng khóm nó sẽ không có ngon. Các bạn chịu khó làm từng bước thì nó sẽ ngon hơn nha. Rồi bây giờ sau khi mà các bạn thấy xào cái khóm mình mà nó đậm màu lên gì nè, các bạn thấy ok rồi, đã được rồi đó, thì chúng ta sẽ chắc ra nha, chắc cái hết cái phần khóm này ra. Rồi
tiếp tục để cái phần này vô. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cho tỏi ớt vào. Tỏi ớt vào tiếp. Chảo mình nó vẫn còn nóng nha quý vị. Đó, chúng ta có thể cho tỏi ớt vào, chúng ta phi sơ gì nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho phần kiệu vào. Kiệu này chúng ta xào nó cũng hơi lâu đó các bạn, nên đây là một cái phần chúng ta phải làm trước. Chúng ta xào tại vì từng cái gia vị, từng thành phần của mình á, nó sẽ không có chín đều với nhau, nên chúng ta sẽ làm từng cái. Nếu các bạn có thấy khô quá thì chúng ta có thể cho vào miếng dầu nữa cũng được. Đây, giờ mình cho thêm miếng dầu nha, để cho cái món mình nó béo béo hơn. Nếu quý vị nào ít ăn dầu mỡ á, thì không cho vào cũng được. Chúng ta sẽ từ từ, tại vì cái phần kiệu này á, chúng ta xào một lát nó cũng sẽ ra nước, nó mềm lại á, nó sẽ ra nước. Rồi sau khi mà thấy khoảng 5 phút các bạn hãy hạ lửa thiệt nhỏ xuống hay là tắt gì đi ha. Thì chúng ta sẽ cho cái phần niêm vào. Giờ các bạn cho mình vào, đây là một muỗng nước mắm nè, một muỗng nước, 2 muỗng nước, 3 muỗng nước, 4 muỗng nước. Rồi tiếp theo là các bạn cho mình vào đó là một muỗng hạt nêm chay các bạn. Đó, một muỗng hạt nêm chay. Rồi một ít bột ngọt, cái này khoảng 1/4 muỗng thôi nha. Các bạn cho ít bột ngọt thôi. Rồi tiếp theo nữa là các bạn sẽ để lửa lớn lên, cho lửa lớn lên. Rồi giờ cho lửa lớn lên nha mọi người. Rồi chúng ta sẽ xào cho nó đều luôn. Nước mắm mình xài ở đây là nước mắm chai nha mọi người. Nếu mọi người không có xài nước mắm chai thì có thể thay thế bằng nước tương, nhưng mà phải gia giảm cái lượng gia vị cho nó bằng nhau, cho nó vừa ăn của mình á. Rồi sau khi mà thấy kiệu nè, mình phải nêm nếm là cái nước này nè, ngon không là nước này. Đó, các bạn hãy gia giảm nha, nó hơi mặn mặn ngọt ngọt là được. Nếu mà các bạn chưa thấy, mình thấy nó chưa đủ ngọt nè, mình cho miếng đường vô nữa. Đó. Người miền Tây thì ăn ngọt hơn nhiều nha mọi người. Đó, mình cho nó hơi mặn mặn ngọt ngọt á. Rồi nó hơi mặn mặn ngọt ngọt đó quý vị. Đó, kiệu mình cũng đã mềm rồi nè, mình thấy được đó quý vị. Giờ mình sẽ cho cái phần khóm của mình khóm mình vào đi. Ở lúc này hạ lửa nhỏ xuống nha mọi người. Đó, giờ chúng ta hạ lửa nhỏ xuống. Rồi chúng ta cho lửa riu riu rồi các bạn. Giờ chúng ta sẽ cắt cái phần mì căng này vào. Mì căng thì các bạn có thể cắt hoặc là cắt thành những cái phần vừa ăn như vậy nè. Đó, các bạn xem nè. Wow. Đó, mì căng các bạn xem nè, nó ở ngoài thì nó vàng giòn ha, ở trong thì nó còn nó rất là mềm, nên chúng ta sẽ cắt.
rất giòn luôn. Cái này các bạn không cần ướp, thì cái phần gia vị mình nêm á, mình xào một chút xíu là nó vừa ăn lắm. Đây là một cái món mà ai cũng có thể làm được, rất là dễ. Rồi bây giờ các bạn xào với cái lửa liu riu chút xíu nha. Mình không xào lửa lớn đâu, mình xào lửa nhỏ, chủ yếu là cho nó thấm cái phần gia vị vào các bạn. Đó, giờ các bạn xào cho nó riu riu thôi. Kiệu, nếu các bạn thích ăn kiệu thì có thể thêm nhiều vô cũng được. Nó chủ yếu là mình làm món này sò khóm, mình để vô kiệu cho lâu ăn trúng miếng nó lạ lạ ở miệng thôi. Rồi cơ bản như là xong rồi các bạn. Rồi bây giờ các bạn còn một bước nữa là các bạn cũng sắc cho mình vào, đó là hành ngò nè. Đó, sắc vào. Đó. Này một chút xíu các bạn cho nó vào dĩa, các bạn sắc thêm cũng được, chủ yếu cái này cho nó thơm. Đó, cho nó có màu xanh nè thì nó hấp dẫn hơn. Rồi giờ chúng ta tắt bếp được rồi. Rồi chúng ta cho ra dĩa là được đó nghe các bạn. Rồi như vậy là cơ bản là cái món mình nó đã hoàn thành rồi các bạn. Đã đến với kênh Món Ngon Mỗi Ngày, và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả quý vị các bạn một món ăn chay rất là đơn giản nhưng lại thơm ngon quý vị. Cũng gần tới rằm tháng Giêng rồi, thì bữa nay mình sẽ chia sẻ một món chay chắc mọi người đa số đều biết rồi. Rất là đơn giản lạ miệng nhưng rất là bắt cơm quý vị. Món này có tên là ruột heo chay xào khóm, hay có người còn gọi là mì căng đó quý vị. Đó, cái tên nó là mì căng xào khóm, hay còn gọi là ruột heo xào khóm chay cũng được quý vị. Món này ăn rất là ngon, rất là bắt cơm quý vị. Nè, đây là cái thành phẩm của mình vừa hoàn thành. Đó, cái mì căng thì nè, chín mềm, cái da nó này quý vị, da nó vàng ha. Đó, nè, cái da vàng nhưng mà bên trong cái ruột nè còn rất là mềm và ngon. Nè. Đó, đặc biệt là nó rất là đậm đà quý vị. Món này ăn rất là ngon, đậm đà luôn. Cái mì căng của mình nó xào bây giờ là nó rất là vừa ăn. Đó, nó hơi mặn mặn ngọt một xíu. Đó, còn khóm á, thì quý vị biết là nó hơi chua chua nè. Mình xào để sao để cho miếng khóm mình nó còn nguyên mà nó lại thấm cái gia vị, nó không trộn lẫn với những cái món khác. Đó. Rồi để làm cái món này như thế nào thì mời tất cả quý vị các bạn cùng vào bếp để thực hiện của mình nhé.